Gọn nó kích Vâng, thưa các bạn, Thanh Long Vlog xin review cái suối nước nóng tại xã Ninh Tây, huyện Ninh Hòa, tỉnh Phú Yên, và cái nguyên nhân tại sao có suối nước nóng và cái tác dụng tốt xấu nó thế nào thì xin các bạn hãy theo cái video này để Thanh Long Vlog review cho tất cả các bạn. Suối nước nóng là gì? Suối nước nóng thực chất là mạch nước ngầm được đun nóng bởi nhiệt độ của vỏ trái đất. Có rất nhiều mạch nước nóng ở nhiều nơi trên lớp vỏ trái đất. Suối nước nóng là mạch nước ngầm được địa nhiệt đun nóng, vẫn chưa có một định nghĩa được chấp nhận rộng rãi cho khái niệm suối nước nóng. Ví dụ người ta có thể định nghĩa suối nước nóng là bất kỳ một mạch nước địa nhiệt nào đó. Một địa mạch nước có nhiệt độ cao hơn những khu vực chung quanh. Một ly nước tự nhiên có độ cao hơn nhiệt độ con người thông thường là khoảng 35,5 và 37,5 độ C. Nguyên nhân hình thành suối nước nóng trong lòng trái đất nóng tới vài nghìn độ. Cứ vào sâu lòng đất 30 mét thì nhiệt độ tăng thêm 10 độ C. Ở vùng gần núi lửa, mạch nước phun lên nóng bỏng, nước mưa, nước sông hồ thấm xuống đất, ngấm vào các lớp khoáng sản cấu tạo nên vỏ trái đất. Thông qua quá trình lọc rồi được làm nóng bởi tầng đá cháy sâu hơn thì được hâm lên. Đó là lý do sao có suối khoáng nóng. Thành phần và lợi ích từ việc tắm suối nước nóng. Thành phần trong nước suối nước nóng, thành phần nước khoáng nóng là một dung dịch hỗn hợp chứa nhiều chất ion hóa mạch, các chất men và hầu hết các nguyên tố hóa học cấu thành vỏ trái đất. Việc dùng nước suối khoáng từ lòng đất phun lên để tắm và uống có thể chữa được một số bệnh, tăng cường sức khỏe. Tác dụng điều trị của nước suối khoáng được tạo nên bởi nhiệt độ của nước, ion, tính phóng xạ và muối hòa tan, các kim loại á kiềm, các nguyên tố vi lượng, các khí hiếm, các loại nấm, rong li ti trong lớp bùn. Khi đắp lên người có công dụng điều trị. Tắm suối nước nóng có tác dụng gì? Tắm suối nước nóng tăng dần nhiệt độ cơ thể, do đó tiêu diệt vi trùng có hại và virus, loại bỏ độc tố, tăng cường lưu thông máu, ngủ ngon giấc hơn, hạ huyết áp, tăng cường sức khỏe khớp và cơ bắp, làm tăng dòng chảy của máu, dầu oxy đi khắp cơ thể, mang lại cải thiện dinh dưỡng cho các cơ quan, các mô quan trọng, tăng sự trao đổi chất cơ thể, bao gồm kích thích sự bài tiết của đường ruột và gan, giúp tiêu hóa. Lặp đi lặp lại tắm suối nước nóng thường xuyên 3 đến 4 lần trong tuần có thể giúp bình thường các chức năng của tuyến nội tiết như các chức năng hệ thống thần kinh tự động cơ thể. Lượng nhỏ của khoáng chất như carbon dioxide, sunfat, kalium, magnesium được hấp thụ bởi cơ thể, tác dụng chữa bệnh, cung cấp cho bộ phận cơ thể khác nhau và hệ thống. Những tác dụng chữa bệnh cơ thể gồm kích thích hệ miễn dịch, dẫn đến tăng cường khả năng miễn dịch, thư giãn thể chất tinh thần, sản xuất endorphin và chức năng tuyến bình thường, thúc đẩy cảm giác cơ thể chất và tâm lý lành mạnh. Các ứng dụng trực tiếp của nước, nhiệt độ, khoáng, đặc biệt là những loại có chất lưu huỳnh như suối nước nóng thanh thủy, có thể có hiệu quả điều trị bệnh về da, trong đó có bệnh vẩy nến, viêm da và nhiễm trùng nấm. Một số nước khoáng cũng được sử dụng để giúp chữa bệnh các vết thương, tổn thương da khác
suối nước nóng nổi tiếng nhất tại Việt Nam. Có 7 con suối: suối nước nóng Kim Bôi Hòa Bình, suối nước nóng Ban Quảng Bình, suối nước nóng Kênh Gà Ninh Bình, suối nước nóng Tây Viên Quảng Bình, suối nước nóng Bình Châu Bà Rịa Vũng Tàu, suối nước nóng Đam Rông Lâm Đồng, suối nước nóng Hội An và rất nhiều suối nước nóng mà cũng chưa thống kê hết được. Ngâm mình trong nước khoáng nóng có tác dụng khắc phục chứng mất ngủ. Nhiệt độ của nước khoáng nóng là việc thả nổi cơ thể trong khu vực tắm. Khoáng giúp thư giãn các cơ bắp và làm giảm căng thẳng các khớp xương. Điều này rất có lợi cho những người bị viêm khớp và người có bệnh về da. Tác dụng từ nước nóng: khoáng nóng đem lại rất nhiều lợi ích tốt cho sức khỏe. Thế nhưng không phải ai cũng biết thời điểm thích hợp nhất cho việc tắm khoáng nóng trong ngày. Xin bật mí, sáng sớm và buổi chiều trước hoặc sau ăn tốt là những thời điểm tắm khoáng hoàn hảo nhất cho cả gia đình. Nước khoáng nóng có chức năng thúc đẩy quá trình lưu thông máu, giúp cơ thể thư giãn dây thần kinh và làm dịu cơ thể. Vì vậy, tắm khoáng sáng sớm sẽ mang đến cho cả nhà cơ thể tràn đầy năng lượng, sảng khoái trong ngày hoạt động dài hơi. Còn lại, tắm khoáng buổi chiều sẽ giúp du khách và gia đình dễ dàng vào giấc, tận hưởng một giấc ngủ ngon. Thủy trị liệu: đây là liệu pháp điều trị bằng nước đã được con người sử dụng từ thời cổ xưa. Ngày nay, thủy trị liệu được sử dụng ở các khoa học vật lý trị liệu và các khu điều dưỡng suối nước khoáng. Có các hình thức sử dụng thủy trị liệu là tắm ngâm bộ phận cơ thể, tắm ngâm toàn thân, bể bơi tĩnh hoặc bồn tạo sóng, bọc chân ấm, ngâm trong túi nước, tắm bùn, tắm phun mưa, tắm phun tia nước áp lực, tắm phun lên, tắm hơi nước, tắm hơi khô. Các biện pháp thủy trị liệu có tác dụng tạo thuận lợi cho cử động khớp, làm giảm cường độ do cơ cần thiết, tốt cho người bị bệnh khớp mãn tính, những người bị bại liệt hoặc yếu cơ do bệnh lý thần kinh, giúp phục hồi chức năng khớp và cơ thần kinh. Thủy trị liệu giúp tăng cường lưu thông máu do chịu áp lực thay đổi của nước, làm thuận lợi cho hồi lưu máu và hệ tĩnh mạch về tim, tốt cho những người sau thời gian phải bất động lâu, những người bị giảm vận động, người bị suy nhược cơ thể sau các bệnh cấp và mãn tính. Có thời gian dưỡng bệnh, thủy trị liệu giúp phục hồi chức năng hô hấp và tim mạch. Nhờ tác dụng tăng cường lưu thông máu, tăng hô hấp, có lợi cho người bị hen, bị phổi, phế quản, tắc nghẽn mãn tính, bệnh tim mạn, người già. Thủy trị liệu còn có lợi cho tiêu hóa, kích thích hoạt động của hệ tiêu hóa. Người bệnh có cảm giác nhanh đói và ăn ngon miệng. Ngoài ra, thủy trị liệu còn có tác dụng tới hệ thần kinh, cả thần kinh ngoại và thần kinh trung ương, do áp lực nước có tác động lên da và gây thư giãn, giảm stress, dễ đi vào giấc ngủ sâu. Khoáng trị liệu là tác dụng của các chất khoáng có trong nguồn nước được thấm qua da, có tác dụng điều trị và tăng cường sức khỏe 60% trọng lượng cơ thể nước. Lượng nước này được phân bố 80% ở trong tế bào, 20% ở khoang ngoài tế bào, mô kẽ và long mạch máu. Nước trong cơ thể hòa tan rất nhiều khoáng chất cần thiết cho sự sống. Có những khoáng chất có nồng độ cao gọi là các chất điện giải như natri, clo, kali, mangan, carbon, nát. Như có nhiều khoáng chất chỉ có nồng độ thấp nhưng không thể thiếu được gọi là các nguyên tố vi lượng như sắt, đồng, kẽm, carbon, ion.
Các chất điện giải và các nguyên tố vi lượng được cung cấp hàng ngày qua thức ăn, nước uống. Tùy theo nguồn thực phẩm và vùng địa chất, có thể xảy ra thiếu các chất điện giải hoặc các yếu tố vi lượng. Cũng có thể nguồn cung cấp hàng ngày đầy đủ, nhưng do nhu cầu cơ thể tăng, do lao động, do bệnh tật, thời tiết khí hậu gây ra thiếu các chất điện giải hoặc các yếu tố vi lượng làm ảnh hưởng đến sức khỏe, như thiếu iốt gây ra bướu cổ, suy chức năng tuyến giáp, chậm phát triển trí tuệ, gây đần độn ở trẻ em. Sử dụng nước khoáng thiên nhiên là hình thức bổ sung khoáng chất và tăng cường các sức khỏe. Có các hình thức sử dụng như tắm ngâm nước khoáng, sử dụng nước khoáng đóng chai để uống. Các nguồn nước khoáng ở các vùng địa lý khác nhau có các thành phần khoáng chất khác nhau, như nước khoáng ở nhiều lưu huỳnh có tác dụng tốt với ngoài da. Nước khoáng chứa nhiều biporat có tác dụng tốt với người bị bệnh hô hấp mãn tính như hen, tâm phế quản, người bị bệnh gút, đái tháo đường, khớp mãn tính. Người sử dụng cần tham khảo thành phần nước khoáng của từng nguồn nước khoáng và những lời khuyên chữa bệnh kèm theo cho người phù hợp. Như vậy, nước khoáng nóng là một liệu pháp điều trị tổng hợp giúp tăng cường sức khỏe, hỗ trợ chữa nhiều bệnh mãn tính, đặc biệt là các bệnh thuộc hệ thống khớp, thần kinh, rối loạn tuần hoàn dinh dưỡng, hồi phục sức khỏe trong thời gian dưỡng bệnh. Các bệnh phải bất động lâu năm, chúng ta có thể tới các nhà khoa học vật lý trị liệu, các bệnh viện và khu vực dinh dưỡng suối khoáng để được hưởng lợi và của liệu pháp điều trị này. Nhiệt trị liệu là do tác dụng của nước. Các hình thức sử dụng nhiệt trị liệu gồm làm nóng một bộ phận cơ thể như đắp nóng bằng các chất trung gian, truyền nhiệt, ngâm trong bồn nước nóng, đắp bằng túi nước nóng, làm nóng toàn bộ cơ thể như tắm trong bồn nước nóng, bể bơi nước nóng, tắm hơi nước nóng, tắm buồng nước, có thể buồng khoáng nóng, làm buồng hữu cơ nóng. Khi chịu tác dụng của nhiệt nóng, vùng cơ thể chịu tác dụng của nhiệt sẽ nóng lên, làm giãn nở các mao mạch, tăng cường lưu thông máu, tăng tính thấm thành mạch, tăng quá trình trao đổi chất, tăng chuyển hóa dinh dưỡng và mô được tăng cường, thúc đẩy quá trình tái tạo tổ chức và giảm phản ứng viêm, tăng nhiệt độ mô và các dụng tăng cường quá trình bảo vệ, tăng hồi phục và hàn gắn tổn thương, làm giảm quá trình phá hủy, giảm viêm, giảm đau. Vì vậy, việc nhiệt nóng có tác dụng tốt trong điều trị các bệnh viêm gan mãn tính, viêm khớp dạng thấp, viêm vân quai, các bệnh thoái hóa xương khớp, các bệnh thần kinh ngoại biên, tăng cường hồi phục ở người yếu cơ, dinh dưỡng cơ. Nhưng sau một quá trình nằm lâu dài bại liệt do bệnh lý thần kinh, cần lưu ý nếu tắm ngâm mình dưới thời gian lâu với nhiệt độ nóng nhiều có thể gây rối loạn thân nhiệt. Những người bị bệnh tim mạch, người tăng huyết áp, người bệnh tâm thần không nên tắm nước nóng. Còn thưa các bạn, Thanh Long Vlog xin chuyển những cái lời tắm nước nóng có rất lợi cho cơ thể con người, và chúng ta cũng nên tham khảo cái clip này, cái video này để chúng ta tiếp cận với suối nước nóng. Và những người không được tắm nước nóng như người tăng huyết áp, người bệnh tâm thần không nên tắm nước nóng, và người bị tim mạch. Xin thân chào các bạn. Không quên xem, đăng ký ủng hộ và Thanh Long Vlog xin thân chào. Có đạp điện thoại dự kìa. Bác, rồi.